Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng ngày 2 tháng 11. Thưa quý vị, như FBNC đã thông tin, tàu ngầm USS Connecticut của Mỹ tháng trước đã đâm vào núi ngầm ở Biển Đông và khẳng định lò phản ứng hạt nhân trên tàu không bị ảnh hưởng gì sau sự cố. Thế nhưng mới đây, Mỹ đã có động thái đáng chú ý khiến Trung Quốc nghi ngờ là đang đánh hơi hạt nhân ở Biển Đông. Có phải vụ va chạm vừa rồi làm rò rỉ phóng xạ, hay Trung Quốc đã thử hạt nhân dưới nước? Hãy cùng tìm hiểu một vài nhận định của các chuyên gia trong điểm nóng của FBNC hôm nay. Dựa trên hình ảnh vệ tinh, sáng kiến tình hình chiến lược Biển Đông SCSBI ngày 31 tháng 10 tuyên bố đã phát hiện máy bay WC-135 chuyên đánh hơi hạt nhân của Mỹ hoạt động tại Biển Đông. Cụ thể, theo tổ chức có trụ sở tại Bắc Kinh, chiếc WC-135 đã có mặt cùng máy bay chỉ huy E-8C, hai máy bay tuần thám B-8A và một trinh sát cơ tác chiến điện tử FB-3E. Đáng chú ý là theo SCSBI, không hiểu vì sao máy bay thăm dò hạt nhân của Mỹ lại xuất hiện ở Biển Đông, bởi WC-135 rất hiếm khi hoạt động tại khu vực. Lần gần nhất chiếc này xuất hiện là vào tháng 1 năm 2020. Tuyên bố được đưa ra sau khi tàu ngầm USS Connecticut của Mỹ đâm phải một khối đá ngầm chưa được thăm dò dưới đáy biển. Cú đâm phá hủy bể giăng phía trước của tàu ngầm và buộc nó phải nổi lên, di chuyển về đảo Guam trong khoảng một tuần để sửa chữa. Lò phản ứng hạt nhân của tàu không bị hư hại. Tuy nhiên, sự xuất hiện của trinh sát cơ WC-135 khiến giới chuyên gia nghi ngờ Mỹ tới Biển Đông để dò dấu vết phóng xạ sau sự cố tàu ngầm. Theo nhà phân tích Ridwan Brahmat từ tạp chí tình báo quân sự Janes, đây là biện pháp kiểm tra dấu vết phóng xạ trên bầu trời nhằm xác định xem liệu vụ va chạm có làm rò rỉ phóng xạ hay không. Đồng tình với ý kiến trên, chuyên gia quân sự tại Hồng Kông Song Zongbin còn nhấn mạnh vụ va chạm có thể nghiêm trọng tới mức khiến Mỹ lo lắng và điều máy bay tới thu thập thông tin. Tuy nhiên, chuyên gia cũng đưa ra giả thuyết rằng Mỹ có thể nghi ngờ Trung Quốc thử hạt nhân dưới nước và điều máy bay tới để xác nhận. Quay lại sự cố tàu ngầm ở Biển Đông, vụ va chạm đã góp phần làm mồi lửa cho tình hình vốn đã tăng nhiệt giữa hai cường quốc Mỹ-Trung Quốc. Thời báo Hoàn Cầu tuần qua đã đưa ra một bản kiến nghị trực tuyến, yêu cầu quân đội Mỹ tiết lộ thông tin về vụ việc. Ấn phẩm của chính quyền Bắc Kinh cho rằng vụ tai nạn đã tiết lộ các hoạt động quân sự thâm độc tiềm ẩn của Mỹ dưới lốp quyền tự do hàng hải. Theo đó, Mỹ có thể gây tổn hại nghiêm trọng đến lưu thông trên biển, hoạt động đánh bắt cá của ngư dân, môi trường sinh thái, chưa kể đến vi phạm chủ quyền ở Biển Đông. Phía Trung Quốc còn lên án Mỹ thường xuyên điều động số lượng lớn tàu chiến và máy bay chiến đấu đến Biển Đông để thực hiện các hành động khiêu khích, phô trương lực lượng quân sự, phá hoại tự do hàng hải ở Biển Đông, đe dọa chủ quyền và an ninh của Trung Quốc và các nước khác. Bắc Kinh kết luận những hành động này khiến Mỹ trở thành kẻ hiếu chiến, châm ngòi cho các cuộc xung đột và khơi mào cho cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực. Chính quyền Washington bác bỏ mọi cáo buộc từ phía Trung Quốc. Theo USNI News, một tổ chức nghiên cứu liên hệ chặt chẽ với Hải quân Mỹ, vụ va chạm có thể gây thiệt hại kinh tế lớn và ảnh hưởng tới năng lực tác chiến của Hải quân Mỹ. Được biết, USS Connecticut là một trong 3 chiếc thuộc lớp Seaworth, loại tàu ngầm tấn công đắt nhất thế giới với chi phí ước tính tới 8,5 tỷ đô la Mỹ một chiếc. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về tình hình thế giới trong phần điểm tin nhanh. Xin mời quý vị theo dõi. Thưa quý vị, vừa qua lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn tuần trước xác nhận binh sĩ Mỹ hiện diện ở Đài Loan, khiến truyền thông xôn xao và Bắc Kinh bày tỏ sự tức giận. Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng Washington và Bắc Kinh duy trì sự ngầm hiểu chiến lược trong 4 thập kỷ, rằng Mỹ đã gửi sĩ quan liên lạc đến Đài Loan. Để biết thêm chi tiết, xin mời quý vị theo dõi lại bản tin quốc tế phát sóng lúc 14 giờ 30 trên kênh FBNC. Cũng liên quan đến Đài Loan, Trung Quốc vừa qua tiếp tục điều động 4 máy bay quân sự uy hiếp hòn đảo. Đáng chú ý, lần này có một chiến đấu cơ thâm nhập sâu vào tận phía đông nam hòn đảo. Đáp lại, Đài Loan đã cho xuất kích các chiến đấu cơ, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để giám sát. Trong một diễn biến khác, mới đây, các binh đoàn sơn cước của Ấn Độ đang lên kế hoạch tập trận đổ bộ đường không và tác chiến núi cao ở khu vực dãy Himalaya. Theo đó, New Delhi sẽ ưu tiên sử dụng vận tải cơ C-130 và AN-32 nhằm điều động binh lính từ các quân khu khác nhau, cũng như các khí tài quân sự hạng nặng như xe tăng, xe bọc thép và các khẩu đội tên lửa trong cuộc tập trận. Ngoài ra, Hải quân Ấn Độ vừa tiếp nhận một tàu khu trục tên lửa thế hệ mới sản xuất nội địa, trong khi chiếc thứ hai đang trong quá trình hoàn thiện các khâu cuối cùng trước khi thực hiện các bài thử nghiệm trên biển. Việc đưa vào trực chiến hai chiếc tàu này sẽ giúp cải thiện đáng kể năng lực chiến đấu của Ấn Độ.
Cũng tại khu vực châu Á, Hải quân Mỹ hôm nay thông báo Mỹ và Indonesia vừa khai mạc tập trận hợp tác huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu trên biển, gọi tắt là CARAT, diễn ra tại Surabaya, biển Java và trực tuyến. Theo Hải quân Mỹ, cuộc tập trận vì mục tiêu chung là đảm bảo môi trường an ninh hàng hải tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Chuyển sang những tin tức liên quan đến cuộc đối đầu giữa Nga với Mỹ, NATO. Hôm 1 tháng 11, Hải quân Hoa Kỳ đã công bố trên trang Twitter rằng chiến hạm USS Mount Whitney của hạm đội 6 đã bắt đầu quá cảnh theo hướng Bắc tới Biển Đen để tập trận cùng các đồng minh và đối tác Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, gọi tắt là NATO. Vào hôm 30 tháng 10, tàu khu trục USS Porter của Mỹ cũng đã có mặt ở khu vực này để liên thủ với lực lượng hải quân của các đồng minh. Trước động thái này, Tổng thống Vladimir Putin quyết tâm tăng cường khả năng phòng thủ của Nga và cảnh báo các tàu chiến Mỹ ở Biển Đen đang nằm trong tầm ngắm. Theo đài RT, ông Putin cho rằng sự gia tăng hoạt động của khối quân sự NATO dọc theo biên giới của Nga cũng là một lý do để củng cố hệ thống phòng thủ nước này. Mới đây, Tổng thống Joe Biden đã lên tiếng xin lỗi các nhà lãnh đạo thế giới do quyết định của người tiền nhiệm Donald Trump rút Mỹ khỏi Hiệp định Paris chống biến đổi khí hậu. Ông Biden khẳng định rằng chống biến đổi khí hậu sẽ giúp ích chứ không phải kìm hãm các nền kinh tế toàn cầu. Liên quan đến nội bộ nước Mỹ, theo một cuộc khảo sát do Tổ chức Nghiên cứu Tôn giáo công PPRI, một tổ chức phi lợi nhuận ở Mỹ tiến hành cho thấy, gần 1/3 số người theo đảng Cộng Hòa được hỏi ý kiến cho rằng bạo lực có thể cần thiết để giải quyết những vấn đề nước Mỹ đang đối mặt. Cuộc khảo sát trực tuyến thực hiện với hơn 2.508 người trưởng thành sống ở tất cả 50 bang. Ở một diễn biến khác, theo truyền thông quốc tế, Trung Quốc và Nga đang thúc đẩy Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nới lỏng trừng phạt đối với Triều Tiên bằng cách dỡ bỏ lệnh cấm xuất khẩu tượng, hải sản, hàng dệt may và nâng giới hạn nhập khẩu xăng dầu tinh chế. Một số nhà ngoại giao Liên Hợp Quốc giấu tên cho biết, dự thảo mới khó nhận được sự ủng hộ. Xin được chuyển sang một số thông tin xã hội thời sự nóng nhất. Thưa quý vị, sau Việt Nam thì đến lượt Philippines đã yêu cầu Netflix xóa một số tập của bộ phim gián điệp Pie Gap. Lý do là vì một số cảnh trong phim chứa hình ảnh bản đồ có đường lưỡi bò chín đoàn phi pháp của Trung Quốc ở Biển Đông. Thông tin đáng buồn tại Nigeria, một tòa chung cư cao cấp đang xây dựng bất ngờ đổ sập ở thủ đô Lagos hôm qua ngày 1 tháng 11. Nhiều công nhân đã bị chôn vùi. Ước tính có 100 người hiện vẫn đang mất tích. Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ. Cập nhật về vụ đâm dao rúng động ở Tokyo, Nhật Bản đêm Halloween. Theo truyền thông, nghi phạm khai nhận với cảnh sát rằng y đã nung nấu ý định sát nhân vào khoảng tháng 6 sau khi thất bại ở nơi làm việc, gặp rắc rối trong mối quan hệ với bạn bè. Để biết thêm chi tiết, xin mời quý vị theo dõi lại bản tin quốc tế phát sóng lúc 14 giờ 30 trên kênh FBNC. Mới đây, Thổ Nhĩ Kỳ vừa công bố việc bắt giữ và kế hoạch trục xuất 7 người nhập cư Syria vì đăng tải trên mạng xã hội đoạn clip ghi cảnh họ đang ăn chuối. Trước đó, cơ quan nhập cảnh của Thổ Nhĩ Kỳ cho biết cách đăng tải trên mang tính khiêu khích do đùa cợt những khó khăn kinh tế mà người dân nước này phải trải qua. Thưa quý vị, có thể thấy diễn biến dịch Covid-19 vẫn còn nhiều phức tạp. Đáng chú ý nhất là tại Nga, nước này hôm 1 tháng 11 tiếp tục ghi nhận hơn 40.400 ca mắc mới trong 24 giờ. Trước tình hình căng thẳng, Tổng thống Putin cho biết Nga có thể cần sự giúp đỡ của quân đội để xây dựng các bệnh viện dã chiến. Mới đây, Thái Lan đã ban hành quy định miễn kiểm dịch cho khách du lịch. Tuy nhiên, hành khách nhập cảnh phải đáp ứng các yêu cầu là được tiêm phòng đầy đủ, nghỉ đêm đầu tiên trong khách sạn đã được phê duyệt trước và có kết quả xét nghiệm âm tính trước khi nhập cảnh Thái Lan. Vừa qua, hãng dược phẩm Novavax thông báo Indonesia đã cấp phép sử dụng vaccine ngừa Covid-19 do hãng này phát triển, trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới tiếp cận loại vaccine sản xuất tại Ấn Độ với tên thương mại là Covovax này. Một thông tin nóng khác, trong một video phát biểu gửi cho các nhà lãnh đạo tham dự sự kiện ở Glasgow, nữ hoàng Anh Elizabeth đã kêu gọi các nước nghĩ đến những thế hệ tương lai và nhanh chóng đưa ra một sự đồng thuận về giải pháp kiềm chế biến đổi khí hậu, lập tức chuyển lời nói thành hành động. Trong khi đó, con tàu Rainbow Warrior của Tổ chức Hòa bình Xanh cũng đã có mặt tại địa điểm tổ chức Hội nghị Thượng đỉnh về khí hậu COP26 ở Glasgow vào thứ Hai ngày 1 tháng 11, chở theo các nhà hoạt động khí hậu trẻ tuổi. Họ đưa ra những thông điệp tới các nhà lãnh đạo thế giới và yêu cầu họ hãy đừng thất bại thêm lần nào nữa. Một trận mưa đá mạnh đã tấn công thành phố Taira, phía nam Bolivia vào Chủ nhật ngày 31 tháng 10, gây ra lũ lụt và thiệt hại diện rộng trên khắp thành phố.
Mưa đá cao tới 1,5 mét ở một số nơi, ảnh hưởng nặng nề đến các khu dân cư và doanh nghiệp tư nhân gần khu thương mại của Tayra. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, theo Bộ Nông nghiệp Campuchia, trong 10 tháng đầu năm nay, nước này đã xuất khẩu hơn 460.000 tấn gạo, thu về khoảng 393 triệu đô la. Nếu so với cùng kỳ năm ngoái, thì số lượng này giảm tới 14%. Chính phủ Malaysia mới đây dự báo tăng trưởng kinh tế của nước này sẽ nằm trong khoảng 5,5 đến 6,5% trong năm tài chính 2022. Động lực cho sự tăng trưởng là khống chế thành công Covid-19, sự trở lại của du khách quốc tế và các công ty nhà máy xí nghiệp mở cửa trở lại. Đại diện hãng hàng không Thái Airways mới đây cho biết, trong nỗ lực tái cấu trúc, sắp tới tập đoàn sẽ bán bớt 42 máy bay chở khách dân dụng và cắt giảm tới 1/3 nhân lực. Điều này hy vọng sẽ giúp tập đoàn giảm bớt các chi phí và gánh nặng phát sinh. Theo báo cáo mới nhất, tập đoàn xe hơi khổng lồ Hyundai cùng với công ty con là Kia đã bán được hơn 50.000 xe điện trên toàn thế giới trong 9 tháng đầu năm nay. Đặc biệt là dòng xe sang trọng GV60 SUV cũng bán hết trong tuần này, lập nên một kỳ tích. Quý vị vừa theo dõi điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 50.000 lượt tìm kiếm là Madagascar, một quốc đảo nằm ở Ấn Độ Dương ngoài khơi phía đông châu Phi. Theo Tổ chức Ân xá Quốc tế, Madagascar phải đối mặt với nạn đói nghiêm trọng và biến đổi khí hậu là nguyên nhân chính. Đặc biệt là tại miền nam Madagascar, nơi đang chịu ảnh hưởng bởi đợt hạn hán tồi tệ nhất trong 40 năm qua. 1,14 triệu người đang rơi vào tình trạng bất ổn lương thực. Theo báo cáo của Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc, dự báo có tới 14.000 người có thể chết đói và con số này thậm chí có thể tăng gấp đôi lên 28.000 người vào cuối năm nay nếu khu vực này không nhận được sự giúp đỡ khẩn cấp của các tổ chức quốc tế. Trong khi đó, hơn 100.000 trẻ em có thể bị suy dinh dưỡng. Trong lịch sử, nạn đói thường là sự kết hợp của nhiều yếu tố như côn trùng gây hại, thảm họa tự nhiên, xung đột sắc tộc và tham nhũng chính trị. Nhưng Liên Hợp Quốc và các tổ chức nhân đạo khác nhận định đây là nạn đói đầu tiên bắt nguồn từ ảnh hưởng của khí nhà kính. Điều này cho thấy con người thực sự phải hành động để bảo vệ môi trường trước khi các khủng hoảng trở nên trầm trọng hơn. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Như thường lệ, kết thúc chương trình hôm nay sẽ là một clip thú vị trong phần giải trí cuối ngày. Xin mời quý vị đón xem. Các nhà khảo cổ ở Iraq mới đây đã có phát hiện độc đáo, hé lộ về lịch sử của một trong những đế chế sớm nhất trên thế giới. Một nhà máy ép rượu công nghiệp lâu đời nhất ở miền Bắc Lưỡng Hà được khai quật thành công, có niên đại hơn 2.700 năm. Theo Reuters, nhà máy này trùng hợp với thời điểm gia tăng mạnh mẽ nhu cầu về rượu trong giới tinh hoa của đế quốc cầm quyền Assyria. Đây là một trong những đế chế sớm nhất trên thế giới nằm ở phía bắc của Lưỡng Hà, nơi mà ngày nay là phần lớn lãnh thổ của Iraq và các phần đất thuộc một số nước khác. Phát biểu với truyền thông, giáo sư khảo cổ học Daniel chia sẻ, đây là một phát hiện khảo cổ học khá độc đáo, bởi vì lần đầu tiên ở miền Bắc Lưỡng Hà, các nhà khảo cổ học có thể xác định được một khu vực sản xuất rượu. Ông còn kể về những ngày lịch sử của hàng ngàn năm trước. Vào cuối thời kỳ đế chế Assyria tan rã, giữa thế kỷ thứ 8 và thứ 7 trước công nguyên, nhu cầu rượu vang và sản xuất rượu vang đã tăng lên đáng kể. Lúc này, triều đình Assyrian yêu cầu ngày càng nhiều rượu hơn. Được biết, khám phá bao gồm 14 công trình được khắc vào đá núi. Trong đó có những chiếc bồn hình vuông được người dân dùng để ép nho, lấy nước ép chảy ra những chiếc bồn hình tròn phía dưới. Nước nho sau đó được thu gom trong các chum lên men và bán trên quy mô lớn. Quý vị vừa theo dõi chương trình Điểm tin quốc tế, bản tin đến đây là kết thúc. Xin chúc quý vị một buổi tối nhiều niềm vui và hẹn gặp lại vào ngày mai lúc 20 giờ trên các nền tảng của FBNC.